Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm bánh trung thu ngàn lớp nhân khoai môn và trứng muối. Thì bánh trung thu này nó gần giống như là bánh bía, nhưng mà cái vỏ bột và cái cách làm, cách tạo hình thì nó hơi khác hơn tí xíu. Mình ăn nóng cũng ngon, mà mình để sang ngày bánh càng ngon hơn nữa. Thì cách làm cũng đơn giản, không có khó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị cái phần nhân trước. Thì nhân khoai môn Diễm đã làm video Diễm chia sẻ rồi, nhưng mà trong video đó cho Diễm xin lỗi là Diễm có ghi nhầm cái lượng khoai môn mình chỉ sử dụng 400g chứ không phải 500g nha, mình lưu ý giùm Diễm. Về trứng muối thì mình sẽ xử lý sơ trứng muối trước cho trứng muối nó thơm hơn. Thì Diễm có một ít rượu trắng ở đây khoảng 50ml rồi mình cho lòng đỏ trứng muối vào, mình tẩm sơ qua, rồi mình cho vào xửng mình hấp. Thì tùy mình thích, mình hấp cũng được hoặc là mình nướng cũng được. Mình hấp thì khoảng cỡ từ 8 tới 10 phút, bắt đầu từ lúc nước sôi. Còn nướng thì nhiệt độ khoảng 160 độ C, cũng 8 tới 10 phút. Về nhân mình sẽ sử dụng nguyên cái công thức nhân Diễm đã chia sẻ. Thì mình sẽ chia ra làm 12 phần bằng nhau. Thì mỗi viên khoảng cỡ 45g. Mình ấn cho dẹp sau đó mình sẽ cho cái lòng đỏ trứng muối đã làm chín vào ngay giữa và mình vo lại cho nó tròn. Cái trứng muối này Diễm tự làm, sau đó Diễm cho vào tủ đông đá đó, vì vậy nó không có được tròn lắm. Mình túm cho kín lại rồi mình xe cái viên nhân lại cho tròn là được. Thì để viên nhân lên cái dĩa mình nên lót một cái miếng màng bọc thực phẩm cho cái viên nhân nó không có bị dính nha. Rồi bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần bột. Mình làm cái phần bột nước trước. Thì Diễm có 110g nước hay là 110ml. Diễm cho vào 40g đường cát, mình dùng đường cát nhuyễn cho nó dễ tan. 3g muối ha. Và mình khuấy ra cho đường và muối này nó tan trong nước Đó, tan đều như vậy là được. Thì Diễm có 70g bơ, Diễm sẽ cho vô lò vi sóng hoặc là mình bắt lên bếp cũng được. Mình đun cho nó chảy ra như vậy nè. Nếu mà mình không muốn dùng bơ thì mình dùng dầu dừa hoặc dầu ăn cũng được, nhưng mà Diễm thấy bơ thì nó ngon hơn. Sau đó Diễm cho vào 200g bột mì đa dụng. Nếu ở Việt Nam mình nên sử dụng bột mì số 11 ha, không nên sử dụng bột bánh hoặc bột mì số 8, thì cái vỏ của mình nó không được dẻo dai lắm. Mình trộn lên cho thật là đều cho cái phần chất lỏng nó thấm hết vào bột, khoảng cỡ 1 phút Đó, khi mà mình thấy bột nó đã thấm đều hết như vậy thì mình lấy một cái nắp hoặc là màng bọc thực phẩm cũng được. Mình đậy bột lại và mình để cho bột nó nghỉ 15 phút. Với cách làm này thì mình không có cần phải nhồi bột nhiều. Sau 15 phút mình mở bột ra mình kiểm tra thì mình thấy bột lúc này nó rất là nhão và mình cầm nó chưa có kết dính ha. Thì bây giờ bắt đầu mình nhồi và đập bột. Thì Diễm thấy cái cách là đập bột làm cho bột mình nó rất là mau mịn và nó ngon. Đó, mình cứ kéo cái khối bột lên cao rồi mình đập xuống cho thiệt là mạnh như vậy. Khoảng 3 phút ha, từ 2 tới 3 phút là được. Mình có thể đập bột luôn trong cái thau hoặc là mình cho ra bàn mặt phẳng mình đập cũng được. Khi mà mình đạp sau khoảng 3 phút thì bột nó cũng chưa có mịn đâu, nó là như vậy nè. Thì bây giờ mình tiếp tục, mình lấy cái nắp mình đậy lại và mình để cho bột nó nghỉ thêm 15 phút nữa. Sau 15 phút thì lúc này mình mới lấy cái khối bột giống như mình kéo nhẹ, mình túm nó lại cho nó hơi tròn tròn đó. Mình không có cần đập nữa ha. Đó, mình túm nó lại như vậy, khoảng cỡ chừng 1 phút Mình nhìn thì mình cũng thấy bột nó chưa có mịn đâu. Mình lấy nắp mình đậy lại và bây giờ mình để cho bột nghỉ 1 tiếng. Sau 1 tiếng thì mình làm được. Trong thời gian này thì Diễm chuẩn bị cái bột dầu. Thì Diễm có 55g dầu dừa. Diễm cho vào 130g bột mì đa dụng và mình cũng khuấy cho cái phần bột mì và dầu này nó thiệt là đều với nhau. Phần bột dầu này cái lúc mà mình vừa khuấy xong thì mình thấy nó sẽ săn, nó chắc. Nhưng mà lúc mà mình vo viên thì nó hơi nhão, nó mềm như vậy thì mình cán bột Diễm thấy dễ dàng hơn. Đó, khi mà Diễm trộn xong thì nó là như vậy. Thì mình chia cái phần bột dầu này ra làm 12 phần bằng nhau luôn. Thì mỗi phần nó khoảng cỡ 15g ha. Đó, mình vo lại nhưng mà khi mà mình để xuống thì có thể nó sẽ hơi chảy tí xíu, cầm nó rất là mềm. Như vậy thì Diễm thấy ngon nè.
Bột sau 1 tiếng thì bây giờ mình lấy ra mình làm, thì lúc mà mình kéo bột lên mình thấy nó tạo thành một cái màng như vậy luôn nè, rất là dẻo ngon, mình không có cần phải nhồi nhiều ha. Phần bột nước này mình cũng chia ra làm 12 phần bằng nhau, tùy mình thích mình chia bằng mắt thường cũng được, hoặc là mình dùng cân thì nó đều hơn. Thì mỗi viên bột khoảng 35 gram, Diễm túm lại và Diễm vo cho nó thiệt là tròn. Đây là Diễm vo xong, thì cái bột nào mình vo trước mình sẽ lấy ra mình làm trước nha. Mình cho viên bột xuống rồi mình dùng cái bàn tay của mình ấn cho nó dẹp thành cái hình tròn như vậy là được. Rồi mình cho cái viên bột dầu vô ngay giữa và mình túm bột lại. Đó, mình túm làm sao cho nó khít cái mí là được ha. Cái bột này thì nó rất là dẻo, nhưng mà khi mà túm lại thì nó cũng hơi khó dính đó, như vậy. Mình để cái mí nó nằm ở dưới nha. Làm xong rồi thì cái cục bột nào bọc dầu trước mình sẽ lấy ra mình cán trước. Đó là cục này Diễm làm đầu tiên nè. Thì mình lấy ra đó, mình sẽ thấy cái mí nó hơi bung nè, mình díp nó lại như vậy. Và mình dán nó xuống, mình để cái mí nó nằm ở phía bên dưới. Mình lấy cái cây cán bột và mình cán theo cái chiều dọc. Thì cái độ dày mình cán sao khoảng cỡ chừng 1-2 mm là được. Rồi sau đó mình sẽ gấp lại thành làm 3 nha. Đó, mình gấp như vậy. Cầm miếng bột lên mình xoay cái miếng bột lại, mình để cho cái mí nó nằm ở dưới. Và mình lại cán cho nó dài ra thêm một lần nữa. Thì cái lần cán này quan trọng là mình cán mình thấy nó dài vừa đủ là được. Rồi mình cũng xếp lại thành làm 3 như vậy thì mình được 9 lớp. 9 lớp thì Diễm thấy cũng đủ ngon rồi, không có cần phải nhiều. Sau khi mà cán hết rồi thì mình nên để cho bột nghỉ 15 phút. Mình không để bột nghỉ cũng được, nhưng mà Diễm thấy như vậy thì nó co giãn, nó khó cán hơn. Để bột ở đây sau 15 phút mình sẽ quay lại mình làm. Mình cứ nhớ cái miếng bột nào mình cán đầu tiên thì mình sẽ lấy ra mình làm trước. Thì cho mình để cái mí nó nằm ở dưới dùng tay mình ấn cho nó dẹp dẹp và mình cán ra cho nó mỏng. Cái này thì tùy mình thích nha, Diễm thì thích ăn cái vỏ mỏng vì vậy Diễm cán cho nó rất là mỏng, thì độ dày khoảng 1 mm đó. Đó, thì mình cho cái viên nhân vô ngay giữa và mình túm bột lại. Thì cái bột này Diễm làm cho nó hơi dư ra tí xíu cho mình làm cho nó dễ tại vì nếu mà mình làm bột ít quá thì mình túm cái bánh nó dễ bị bung ra. Đó, mình cứ túm và mình giữ tí xíu thì cái bột nó sẽ dính chặt lại. Và Diễm lấy cái kéo Diễm cắt bỏ cái phần bột dư này đi, giúp cho cái vỏ bánh của mình nó mỏng hơn ăn nó sẽ không có bị ngán. Mình chỉnh lại. Vậy là mình xong. Sau khi tạo hình xong hết thì Diễm có một cái lòng đỏ trứng gà mình đánh ra cho tan và bây giờ mình đi phết lên cái mặt bánh. Thì lúc phết mình thấm cái cây cọ lên mình đừng có cho trứng nó nhiều quá thì nó chảy xuống cái bánh không có đẹp. Và mình cứ chia đều ra mình phết. Khi mà phết xong hết một lượt còn trứng mình sẽ phết thêm một lần nữa, vậy là tổng cộng 2 lần. Để cho bánh hấp dẫn hơn thì ở đây Diễm có một tí xíu nước và khoảng cỡ 1 muỗng canh mè đen. Mình nhúng cái ngón tay mình vào nước và sau đó mình chấm qua mè thì mè nó sẽ dính lên như vậy. Rồi mình dán cái mè này lên trên cái mặt bánh rất là dễ dàng. Tẩm mè xong rồi thì bây giờ mình đi làm nóng cái lò nướng. Thì Diễm bật 2 lửa trên và dưới, không bật quạt. Nhiệt độ là 190 độ C, 374 độ F. Khi mà lò nướng nóng đủ rồi mình cho bánh vào lò mình nướng. Mình đặt cái dĩa bánh ở cái rãnh giữa của lò và mình nướng từ khoảng 20 cho tới 22 phút. Khi mà mình thấy cái mặt bánh của mình nó hơi vàng là mình lấy bánh ra được. Cái nhân thì mình không có cần nó chín, tại vì cái nhân nó đã chín rồi. Bánh lấy ra thì đợi khoảng 5 tới 10 phút là mình ăn được liền luôn. Thì lúc này nó còn nóng Bánh nóng cái vỏ nó rất là giòn. Cái vỏ bên ngoài thì nó giòn, bên trong thì cái nhân nó còn dẻo ngon lắm luôn. Còn nếu mà mình không thích ăn giòn thì mình để bánh sang ngày hôm sau. Thì cái này là bánh Diễm để được 1 ngày thì cái vỏ nó đã thơm dầu ra đó, nó mềm, nó thơm hơn nhiều lắm. Bánh này thì mình để nơi thoáng mát, đậy cho kín nhiệt độ phòng thì mình để được từ 4 tới 5 ngày. Nếu mà cho vô trong tủ lạnh muốn cho nó mềm hơn thì mình hâm cho nó nóng lại sẽ ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được những chiếc bánh thật ngon trong mùa Trung thu này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.